Hello, xin chào mọi người. Hôm nay mình sẽ bình luận về chủ đề huấn luyện viên Klopp đổ lỗi cho Van Dijk sau khi mất điểm trước Aston Villa. Sau một đêm đầy kịch tính tại Villa Park, thủ môn Martinez phản lưới nhà từ sớm. Mặc dù Tielemans đã săn bằng tỷ số, nhưng Cody Gakpo và Quansah đã giúp đội khách vượt lên dẫn trước 3-1. Nhưng mọi thứ đã tan vỡ đối với đoàn quân của Klopp. Sau trận đấu chỉ còn 5 phút. Phút 85 có rất ít dấu hiệu nguy hiểm khi Van Dijk nhận bóng trong khu vực cấm địa. Nhưng cầu thủ người Hà Lan đã gây áp lực không cần thiết cho Allister bằng đường chuyền cho cầu thủ người Argentina. Khi anh đang quay lưng với khung thành của mình, Callum Chambers đã truy cản Marc Allister một cách hợp lý và bóng luân chuyển đến Duran, người đã thực hiện một cú sút chìm từ rìa vòng cấm để rút ngắn tỷ số xuống còn 2-3. Và chỉ sau 2 phút, chính cầu thủ này đã săn bằng tỷ số 3-3 sau đường chuyền của Diaby. Sự hỗn loạn muộn màng khiến Klopp thực hiện 4 quyền thay người. Nhưng sau đó, huấn luyện viên người Đức cho rằng những sự thay đổi là cần thiết và chỉ ra lỗi của Van Dijk. Trước khi thay đổi, chúng tôi đã cho họ quá nhiều cơ hội. Trận đấu rất căng thẳng. Đối với các thằng trai của tôi, Aston Villa đã tạo ra quá nhiều sức ép. Họ thường xuyên ở trong vòng cấm của chúng tôi và buộc tôi thực hiện những thay đổi. Sau đó, các cầu thủ đã mắc sai lầm. Đáng lẽ Van Dijk không nên chuyền bóng ở cự ly đó cho Marc Allister. Bất chấp việc mất điểm một cách đáng tiếc, huấn luyện viên 56 tuổi vẫn tuyên bố rằng ông hài lòng với màn trình diễn này, nhưng thừa nhận Liverpool đang gặp khó khăn khi bị Duran chọc thủng lưới. Klopp nói thêm, tâm lý của các chàng trai tối nay thật thật nổi bật trong hoàn cảnh của chúng tôi. Toàn đội muốn giành chiến thắng trong trận đấu và vào thời điểm chúng tôi dẫn trước 3-2, điều đó thực sự khó khăn. Thế đấy, đó là câu chuyện của trận đấu. Và nói về những người hâm mộ Liverpool, Jurgen Klopp đã có những chia sẻ đầy xúc động. Tôi đánh giá cao với những gì cổ động viên đang làm. Tất cả đều cuồng nhiệt. Chúng tôi đã khiến họ di chuyển và đi du lịch trong nhiều năm qua. Đó đã là một mối quan hệ tuyệt vời giữa cổ động viên và đội bóng. Tôi luôn cố gắng thể hiện sự đánh giá cao của mình. Và hôm nay, các chàng trai đã thể hiện điều đó qua cách họ thi đấu. Tôi vẫn không cảm thấy lo lắng, vì tôi thấy đây là lần cuối cùng. Dù biết là vậy, nhưng tôi cảm thấy như vậy, tôi rõ ràng là chuyên nghiệp hơn tôi nghĩ, bởi vì bản thân hoàn toàn nhập tâm vào trận đấu. Tôi không hề nghĩ đến việc đây là trận sân khách cuối cùng của mình.